cô gái sinh ra đã bị khuyết tật và bị câm. 4 người bạn cùng lớp đã dùng keo cô suốt 5 tiếng đồng hồ. Ôi đẹp quá! Khi mẹ của cô gái đến hiện trường, bà chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng với trái tim tàn nát. Người mẹ sau đó đã giúp con gái cắt đi phần tóc bị dính keo. Lúc này ánh mắt cô gái đã đờ đẫn, bà vừa thương xót vừa tức giận, nhưng không thể làm gì, vì An Kỳ là con của hiệu trưởng, ngay cả nhân viên bảo vệ cũng không dám nói gì khi phát hiện hành vi của họ. Ông còn đuổi tất cả học sinh khác đi để bảo vệ danh tiếng của hiệu trưởng. Sau vài ngày, nhóm học sinh bắt nạt tiếp tục tụ tập, mà không biết rằng đó sẽ là ngày cuối cùng của họ trên đời. Họ phát hiện phía trước có người, cảnh tượng hiện ra khiến hai người hoảng sợ tột độ. Hai người họ đã chạy hết tốc lực, nhưng vẫn không thoát khỏi số phận. Mặc dù Trung Hiểu Tình may mắn trốn thoát và nấp sau một gốc cây, nhưng khi anh ta gọi cảnh sát, kẻ giết người đã xuất hiện ngay cô. Ngày hôm sau, mẹ của Tiểu Đông đến gặp hiệu trưởng, đề nghị chuyển con gái mình trở lại lớp học đặc biệt. Tuy nhiên, hiệu trưởng từ chối, viện cớ rằng việc chuyển lớp nhiều lần có thể gây hiểu lầm rằng họ có mối quan hệ đặc biệt. Từ ánh mắt của Lý Hân, có thể thấy rõ rằng hiệu trưởng đã lợi dụng quyền lực của mình để ép buộc bà, nhưng để con gái mình không bị bắt nạt nữa, bà buộc phải đe dọa hiệu trưởng. Bà yêu cầu nếu không thể giải quyết vấn đề, thì ít nhất hiệu trưởng phải né tránh. Nhìn thấy cảnh sát đến trường để điều tra 3 học sinh mất tích, Lý Hàn không khỏi lo lắng. Cảnh sát Trí Thông hỏi Tiểu Đồng, cô có nhìn thấy 3 học sinh mất tích không? Vì có người nhìn thấy cô cùng họ sau khi tan học vào thứ 6 tuần trước. Khi biết con gái mình đang bị cảnh sát thẩm vấn, Lý Hân liền nhanh chóng chạy đến. Bà đã từ chức kế toán để dành thời gian chăm sóc con gái và đến trường làm nhân viên vệ sinh. Vào thứ 6 tuần trước, trường học có tổ chức cho học sinh đi thả đèn hoa đăng cầu nguyện. Con gái bà cảm thấy không khỏe, nên bà đã đưa con về nhà sớm. Khi bị hỏi kỹ hơn, Lý Hàn trở nên lúng túng và không nhớ rõ chi tiết, khiến cảnh sát nghi ngờ. Sau đó, bà yêu cầu con gái mình viết ra tất cả những gì biết về sự việc. Viên cảnh sát trưởng đã nhận ra sự bất thường ở Lý Hàn và đồng ý tạm thời cho bà đưa con gái về nhà, hứa sẽ cung cấp thêm thông tin sau. An Kỳ, con gái của hiệu trưởng, cũng đang lấy lời khai. Cô nói thứ 6 tuần trước, trong lúc thả đèn hoa đăng, cô đã vô tình ngã xuống nước và được đưa đến bệnh viện. Cô xuất trình giấy chứng nhận nhập viện và được loại trừ khỏi diện tình nghi. Vài ngày sau, Trung Hiểu Khánh đột nhiên hẹn An Kỳ ở chỗ cũ. An Kỳ tưởng 3 người họ đang giả vờ biến mất vì tức giận, nhưng khi cô đến chiếc ô tô cũ kỹ bị bỏ hoang, cô mới nhận ra rằng thần chết có lẽ đã đến gần. Cô đóng chặt cửa xe và quan sát xung quanh, không ngờ báo ứng lại đến với An Kỳ. Ngay tức khắc, cảnh sát nhanh chóng mở cuộc điều tra về vụ việc nghiêm trọng này. Hiệu trưởng nhớ lại rằng trước đó, có giáo viên và học sinh đã báo cáo việc có một người thường lén lút chụp ảnh gần cổng trường. Ông nghi ngờ người đó là Lâm Tải. 1 năm trước, sau khi một cơn sóng thần đã phá hủy nhà cửa anh ta, giáo viên đã cứu Lâm Tải và con gái của ông, rồi giới thiệu ông đến trường làm lao công kiếm thêm thu nhập. Nhưng con gái Huệ Quân đã qua đời trong một sự cố tại trường. Từ đó, Lâm Tải thường nhìn những cô gái trạc tuổi con mình với ánh mắt kỳ lạ. Nhưng điều mà hiệu trưởng không biết là cái chết của Huệ Quân vốn do An Kỳ và nhóm bạn bắt nạt gây ra. Còn dùng điện thoại quay lại cảnh Huệ Quân bị hành hạ. Khi thấy bạn bị bắt nạt, Tiểu Đồng định cầm kéo lên để cứu bạn, nhưng mẹ của Tiểu Đồng đã kịp thời ngăn cản và kéo cô đi, dặn dò không được xen vào, vì An Kỳ là con gái của hiệu trưởng. Cuối cùng, Huệ Quân đứng lên trên mái kính của tòa nhà. Đúng lúc đó, tai nạn xảy ra, Huệ Quân dướng và qua đời. Trong lúc nhóm bắt nạt bỏ chạy, đã vô tình đánh rơi chiếc điện thoại, đã quay lại cảnh tra tấn Huệ Quân. Biết được sự việc, cô bé khóc lóc, đổ lỗi cho mẹ mình vì không cứu được Huệ Quân kịp thời. Khi người cha đến bệnh viện, con gái ông đã ngừng thở. Ông đau đớn tột cùng. Lúc này, hiệu trưởng đã lén bảo giáo viên tháo camera giám sát, rồi dùng mối quan hệ làm giả, báo cáo Huệ Quân tử vong do tai nạn. Nhìn vết thương trên đầu của con gái, Lâm Tải không tin đó là tai nạn. Ông bắt đầu đứng phát tờ rơi ở cổng trường để tìm kiếm sự thật về cái chết của con mình, nhưng hầu hết mọi người đều không quan tâm. Thậm chí, 2 kẻ giết người là Cao Tĩnh Thục và Hoàng Văn Linh còn ném tờ rơi ngay trước mặt ông. Bà chủ nhà tên Hứa vô tình đi qua, cũng thờ ơ như bao người khác. Khi Tiểu Đồng thấy tờ rơi có ảnh của bạn thân Huệ Quân, cô bé muốn nói với cha của Huệ Quân về sự thật, nhưng lại bị mẹ ngăn cản. Hiệu trưởng giải thích rằng camera trên sân thượng đã hỏng từ lâu, nhưng Lâm Tải không tin điều đó. Giáo viên Phương cũng cố gắng khuyên ông chấp nhận sự thật, vì người chết không thể sống lại, rồi lên xe của hiệu trưởng và rời đi. Nhưng với Lâm Tải, đó là con gái của ông, nỗi đau ấy không thể nguôi ngoai. Cuối cùng, Trần Vũ Đồng không thể chịu nổi cảm giác tội lỗi. Cô đã lén đặt chiếc điện thoại chứa video cảnh Huệ Quân bị bắt nạt vào tủ đồ. Sau khi biết nguyên nhân cái chết của con gái, Lâm Tải hoàn toàn bùng nổ. Ông quyết định rằng tất cả những kẻ đã bắt nạt con gái mình phải trả giá. Vô Cảm đứng nhìn mà không can thiệp.
cũng phải nhận lấy sự trừng phạt xứng đáng. Lý Hân bất ngờ phát hiện, Lâm Tải từng xuất hiện trước cửa nhà mình, linh tính mách bảo có điều gì đó bất thường. Cô lập tức chạy ra bấm chuông, nhưng không ai trả lời. Ngay lúc đó, cô thấy trên tường nhà Lâm Tải có một vết máu, và trên mặt đất là một chiếc khóa đồng hồ bị hỏng. Trên cửa sổ kính cũng có vết chảy xước tương tự. Lý Hân phát hiện đồng hồ của con gái mình ở cống thoát nước dưới lầu. Cô chắc chắn rằng đây là dấu hiệu Lâm Tải đã trả thù. Trong đầu, cô bắt đầu tưởng tượng cảnh con gái bị sát hại. Cô gái vào nhà và bị tấn công. Trong quá trình giằng co, đồng hồ của con gái cào vào tường. Khi ông ta kéo cô vào trong nhà, cô gái cố thoát khỏi và đập tay vào cửa sổ kính. Và chính trong lúc đó, chiếc đồng hồ đã rơi xuống cống thoát nước dưới lầu. Để kiểm chứng giả thuyết của mình, Lý Hân lập tức chạy về nhà, cởi hết ga trải giường và buộc thành một sợi dây rồi quấn quanh người. Cô quyết định nhảy từ cửa sổ xuống tầng dưới. Cô trèo qua cửa sổ và lục soát khắp nơi. Không ngờ Lâm Tải đã trở về. Nghe tiếng bước chân ngoài cửa, Lý Hàn vội trốn dưới gầm giường. Lâm Tải phát hiện nhà mình có dấu hiệu bị đột nhập, nên anh ta liền khóa cửa và bắt đầu cẩn thận tìm kiếm. Dưới gầm giường, Lý Hân run rẩy sợ hãi, chìa khóa của Lâm Tải bất ngờ rơi xuống đất. Lý Hàn căng thẳng nhắm chặt mắt, phó mặc cho số phận. Tiếng chuông cửa đột nhiên vang lên, cứu Lý Hàn thoát khỏi nguy hiểm. Bà Hứa chủ nhà gõ cửa, đến nhờ Lâm Tải dùng xe tải chở đồ, giúp đến một tổ chức từ thiện. Lâm Tải định từ chối và bảo để ngày mai làm, nhưng bà Hứa lại kiên nhẫn nhấn chuông lần nữa. Hôm nay anh bận lắm sao? Lâm Tải vốn định ra tay với bà sau cùng, nhưng không ngờ bà lại tự nộp mạng. Sau khi Lâm Tải rời đi, Lý Hàn nhanh chóng chui ra khỏi gầm giường, nhưng lại đụng phải cảnh sát trưởng Đới Quốc Đống. Hai người cùng kiểm tra camera và phát hiện trước khi rời đi, Lâm Tải đã vứt hai túi rác đen lớn. Lý Hân vội lao ra ngoài, cho rằng Lâm Tải đã con gái mình, rồi bỏ trong những túi rác đó. Cô tìm thấy một đôi giày của con gái trong một túi đen. Cô tin đó chính là Lâm Tải, kẻ nên liền lao đến truy đuổi, nhưng không ngờ người đàn ông đó bị một chiếc xe hơi tông bay. Khi tháo khẩu trang ra, cô phát hiện đó là Vô Vọng, con trai của cảnh sát trưởng Đới Quốc Đống. Cảnh sát tìm thấy trong máy quay của Vô Vọng rất nhiều video quay lén, bao gồm cả video ghi lại cảnh con gái của Lý Hân bị bắt cóc. Khi bị cha mình tra hỏi, Vô Vọng không chỉ không sợ hãi, mà còn thách thức. Mệt chết đi được. Thật, tuy nhiên, máy quay của Vô Vọng còn tiết lộ tôi đã chứng kiến 56 trường hợp lạm dụng trẻ em. Lạm dụng trẻ em là tội hình sự. Lúc này, Lý Hân nắm chặt bàn tay đang bị thương. Cuối cùng cô vẫn không nói ra sự thật. Cô chỉ nói rằng đó là cách cô dạy dỗ con gái. Cảnh sát trưởng nghi ngờ Lý Hàn liên quan đến tội bạo hành trẻ em và quyết định tạm giữ cô để điều tra thêm. Thầy Dương cũng được gọi đến để thẩm vấn. Bước vào, Lý Hân nhận ra chiếc chìa khóa của thầy Dương, trông giống hệt chiếc chìa khóa đã rơi trong nhà Lâm Tải. Đây là chìa khóa phòng tổ chức sự kiện từ thiện của chúng tôi. Nó đã lâu không được sử dụng vì thiếu kinh phí tái thiết. Lý Hân nhân lúc cảnh sát không để ý, liền lái xe của cô giáo Dương đến nạn. Thông qua việc thấy nhiều cảnh sát có mặt bên ngoài hội từ thiện và việc Lâm Tải cố tình tránh đường để không đụng phải cảnh sát, bà Hứa cũng nghi ngờ Lâm Tải có liên quan đến vụ giết người. Tín hiệu của tôi không tốt, chị nói lớn chút được không? Gì cơ? Lâm Tải bị truy nã. Cảnh sát đã có bằng chứng gì chưa? Hãy cẩn thận. Cúp máy đi. Tôi sẽ đến đó sớm. Thật điên rồ. Cùng lúc đó, bản tin trên radio thông báo về một vụ giết người và những phát hiện quan trọng, khiến cảnh sát nghi ngờ một nhân viên xã hội toàn thời gian của hội từ thiện có liên quan. Tin tức gì nhảm nhí vậy? Cô không tin sao? Nó sẽ được thực hiện sớm hơn dự tính. Thế rồi hắn trói bà Hứa ở trong xe và bước vào trong chuẩn bị xử lý thầy Phương. Đây là quả báo mà họ đã tự chuốc lấy. Sau đó, thầy Phương quỳ xuống trước Tạ Phúc để xin lỗi và cầu mong sự tha thứ. Nhưng hình ảnh thầy Phương đồng lõa với kẻ ác, bao che cho tội lỗi, vẫn cứ ám ảnh trong đầu của Tạ Phúc. Thầy lại nói Huệ Quân tự sát. Tôi đã từng tin tưởng thầy rất nhiều. Các người không phải là con người, là ác quỷ. Con gái tôi đã chết. Tại sao ông không thể cứu con bé? Ngay lúc đó, Lý Hân đột nhiên xuất hiện. Lý Hân không biết rằng Tạ Phúc đã nhìn thấy qua camera việc cô đã ngăn cản con gái của mình cứu Huệ Quân. Chính vì thế nên Tạ Phúc quyết định giết con gái của cô để trả thù. Con gái của cô đã bị Tạ Phúc giết hại và chôn trong vườn hoa. Lý Hân, nhưng cô chỉ là một người phụ nữ yếu đuối, không thể so sánh với hắn. Nhìn thầy Phương hấp hối, Tạ Phúc không thể nhẫn tâm, cõng thầy Phương đến bệnh viện. Anh phát hiện bà Hứa đã bỏ trốn, thì ra Lý Hân đã cởi trói cho bà. Sau đó bà vào đánh thức Lý Hân đang hôn mê. Trong khi đó, Tạ Phúc thấy thầy Phương sắp qua đời, liền vội vàng gọi điện cho xe cấp cứu 120. Lúc này, Lý Hân đã đuổi theo tới nơi. Lâm Tại Phúc lập tức đặt điện thoại xuống, hết tốc lực tiến về phía trước. Đúng lúc Lý Hân chuẩn bị đuổi kịp Lâm Tái, bà Hứa bất ngờ phản kháng và đòi nhảy ra khỏi xe. Chiếc xe cũng bị lật sang một bên. Rất may Lý Hân chỉ bị thương nhẹ. Khi cô tìm được Tạ Phúc,
Hắn đã mất quá nhiều máu và đang hấp hối. Lý Hàn vô cùng tuyệt vọng và muốn biết Tiểu Đồng bị chôn ở đâu, anh giấu con bé ở đâu. Hắn không thể chịu nổi nữa và đẩy Lý Hàn ra khỏi xe. Hắn định lái xe lao thẳng vào cảnh sát. Cuốn sách của thầy Phương rơi xuống và đè lên phanh xe. Sau đó, cảnh sát phát hiện thầy Phương và bà Hứa, rồi ngay lập tức đưa họ đến bệnh viện cấp cứu. Cùng lúc đó, Lâm Tạ Phúc dẫn cảnh sát đến cây quất trên sân thượng. Không ngờ, cái xác được đào lên là thi thể của chồng Lý Hân. Anh có mối quan hệ gì với Lý Hân? Tôi tự do rồi. Nhân lúc người dân đổ xô lên sân thượng, anh ta đứng ở rìa sân thượng, có thể bắt đầu cuộc sống mới, cùng con gái ở thế giới khác. Đối diện với thi thể của Trần Minh Chương, Lý Hân thú nhận rằng chính cô đã giết anh ta. Tuy nhiên, cảnh sát đã phát hiện từ đoạn video quay lén rằng thực ra người đã giết Trần Minh Chương chính là con gái của cô. Tôi thừa nhận, nhưng việc tôi giết người thì không hề liên quan gì đến Tiểu Đồng. Tại sao cô không báo cảnh sát? Lý Hàn nói rằng, ban đầu Trần Minh Chương thực sự là một người cha tốt. Không biết từ khi nào hắn lại cầm thú như vậy. Khi thấy đứa trẻ chảy máu, vì con bé còn nhỏ, cô sợ rằng nếu báo cảnh sát, nó sẽ mang nỗi đau này suốt đời. Tôi cầu xin anh, tha cho con gái tôi. Sau khi biết được sự thật, cảnh sát trưởng đã phá hủy đoạn băng, tiêu hủy chứng cứ. Ông quyết định giúp đỡ Lý Hân, gán tội giết Trần Minh Chương cho cô. Lúc này, Lý Hân cuối cùng cũng cảm thấy thoải mái. Hơn bao giờ hết, đây là hành động yêu thương vĩ đại nhất của một người mẹ dành cho con gái mình. Tuy nhiên, ở cuối phim, Đại Thông Minh bất ngờ phát hiện ra, trong đồ dùng cá nhân của Tạ Phúc, có rất nhiều mẩu giấy viết cho anh ta. Anh nhận ra có điều gì đó không ổn, nên nhanh chóng lấy ra đồ dùng cá nhân của Trần Tiểu Đồng. Hình dạng hoàn toàn giống nhau, chứng tỏ nó đều do Tiểu Đồng viết. Đúng như những gì Đại Thông Minh dự đoán, Trần Tiểu Đồng bất ngờ xuất hiện trong một chiếc tủ đang di chuyển, và đây cũng chính là cú plot twist lớn nhất của bộ phim. Thực ra, tất cả những điều này đều là kế hoạch trả thù của Trần Tiểu Đồng. Tiểu Đồng đã giao hết điện thoại chứa đoạn video bạo lực cho Lâm Tạ Phúc. Cả hai đã ngầm đạt được thỏa thuận hợp tác. Sau đó, Trần Tiểu Đồng cố tình để kẻ bắt nạt chú ý đến mình. Kết quả cuối cùng là Trần Tiểu Đồng cung cấp thông tin cho Lâm Tạ Phúc, và Lâm Tạ Phúc đã giết hết 4 kẻ bắt nạt. Tiểu Đồng cũng phát hiện ra việc quay lén của Vô Vọng từ lâu, nên cố tình để Tạ Phúc bắt cóc mình, và để Vô Vọng quay lại, khiến mọi người nghĩ rằng cô bị Lâm Tạ Phúc bắt cóc. Tiểu Đồng thả con bồ câu của Huệ Quân lên trời sau khi được tự do. Tuy nhiên, cuối bộ phim, một tình tiết bất ngờ khác lại xuất hiện. Tiểu Đồng ngân nga một khúc ca, đó là bài mà Huệ Quân vẫn thường hát, chứng tỏ rằng Tiểu Đồng vốn không phải là người câm, mà do mẹ cậu lo sợ cho sự an toàn của cậu, nên cố tình để cậu giả vờ câm. Huệ Quân dạy cậu hát, cho thấy Huệ Quân từ lâu đã biết Tiểu Đồng có thể nói. Điều gây sốc nhất trong phim là Tiểu Đồng, từ một kẻ bị bắt nạt, cuối cùng đã sử dụng kế mượn dao giết người để giành lấy những điều cô muốn.